We will come back my subjects of retinoscopy. Okay. Make sure you are the correct walking distance from the person. Nghĩa là chắc chắn là bạn đã chỉnh sửa cái khoảng cách để bệnh nhân. Calculate the power of the compensation. Compensation là sự bù nhé. Units for walking distance. Insert walking distance lenses. Thế là bạn sẽ phải, tại sao phải lenses thêm ES này, nghĩa là bạn sẽ phải thêm hai cái kính vào trong hai mắt, thì vậy nó là số nhiều. Adjust power into the back cell, vào cái phía sau, ngăn phía sau of the trial frame, gọng thử. Remember this power so that you can subtract this amount from the final result at the end. Cái là subtract có nghĩa là gì? Có nghĩa là trừ đi. Đấy, bạn phải nhớ là trừ đi cái công suất này. Rồi có amount là tổng giá trị của cái final result. Kết quả. Results là kết quả nhé. Trừ đi cái kết quả đấy. Blue. Blur. The eye not being examined with a blood lens to minutes accommodation, usually a plus 1.5 diopter or plus 2 point diopter working well. Nghĩa là chúng ta cho một cái bài blur là nhìn mờ ấy, mờ mắt thì không. Accommodation, ta gọi là accommodation là sự điều tiết. Minimize, ta gọi là minimize accommodation. Minimize accommodation nghĩa là khi mà chúng ta cho cái kính cộng ấy, chúng ta sẽ giảm cái điều tiết của bệnh nhân đến thấp nhất, thường là kính 1,5 hoặc kính cộng 2. Check all the retinoscopic pin. Check that the retinoscopic beam is divergent by moving the slide knob to its lowest position. Tức là chúng ta sẽ kiểm tra bằng trường phân kỳ bằng cách là kéo cái núm trượt xuống slide knob xuống thấp nhất, closest to the battery handle, và closest to the battery handle nghĩa như là bật máy lên nhỉ. Always examine the person right eye first. Chúng ta luôn luôn sơ kiểm tra mắt phải trước nhé, dù chúng ta thử kính chủ quan hay là chúng ta soi bằng đồng tử, luôn luôn nhớ là như vậy. Ok. Hold the retinoscope in the right hand. Thì chúng ta sẽ giữ cái đèn ở tay phải. Look through the retinoscope with your right eye. Bạn sẽ nhìn bằng mắt phải. Rest the top of it against your eyeball or forehead. Rest the top là chúng ta sẽ rest the top, nghĩa là ta sẽ giữ cái đỉnh của cái đèn ấy. Of it against là ngược chiều. In your eyeball. Không hiểu lắm. Rest the top of it against. Cái này là ngược chiều do eyeball or forehead. Strip có nghĩa là quét the person right eye with the trick, quét bằng cái đèn soi bóng hình khe. Examine the person left eye second là thứ hai, là first second. Hold the retinoscope in your left eye. Look through the retinoscope with your left eye. Strip the person left eye with the trick. Look through the retinoscope while keeping both of your eye open.
With practice, you will learn to spread the other eye. Còn spread âm ấy. Rồi nhỉ, đây. Spread the other, có nghĩa là trong khi mà các bạn nhìn qua cái đèn ấy, chúng ta giữ cả hai mắt mở và tập làm sao để chúng ta để triệt tiêu cái mắt kia. If you close your other eye when you do retinoscopy, you can give yourself a headache. Nghĩa là bạn nhắm mắt quá nhiều bạn sẽ bị đau đầu. Khi mà tell the person nghĩa là nói với bệnh nhân, gọi theo nghĩa là kể, nhưng đây giống như là mình ta hướng dẫn bệnh nhân ấy. Keep looking at the target là nhìn vào vật tiêu. Đó là look through the keep looking at the target. Target có nghĩa là nhìn vào mục tiêu, nhìn vào tiêu. Please tell me if my head get in the way and you cannot see the target anymore. The target may be blurry, nghĩa là có thể mờ. Có là một cái tiêu có thể mờ. Don't worry about that. But search your light and keep looking in that direction. Có nghĩa là mặc dù một cái tiêu nó mở nhưng mà bệnh nhân vẫn nên nhìn theo hướng đấy. Please keep both of the eye open. Có nghĩa là hãy cố gắng mở hai mắt. Có nghĩa là khi mà chúng ta đang soi thì chúng ta không nên che mắt kia. Keeping reminding the person to look at the fixation target and not at the retinoscope line, và không nhìn vào đèn. Ok. Neutralizing astigmatic refractive errors. Yeah. Bây giờ chúng ta sẽ đi trung hòa cái chuyển động cái tật loạn thị. Ok. There are two ways to neutralize astigmatic refractive errors. Using spherical and cylindrical trial lens, nghĩa là chúng ta để dùng cả kính cầu và kính loạn. Using spherical trial lens and an optical cross là chúng ta sẽ dùng kính cầu và kính trụ Đắc Sơn phải cross này. Nhớ thôi. Both metal and useful and correct. Cả hai cái nó đều hữu dụng và đều có thể nhiều như là sửa chữa được cái tật khúc xạ. Correct là sửa chữa. But if you are using a retinoscopy right, you will probably find and the second method more useful. Nhưng mà bạn khi bạn sử dụng cylindrical trial lenses. Sao đấy nhỉ? Bạn sẽ retinoscopy rush là kích thước kính, kích thước chứa các cái kính có công suất khác nhau. Đây. Retinoscopy rush or simply a red rush is a pile of equipment that contain maybe different spherical lens in the different power. Cái thước kính nó sẽ bao gồm các cái mắt kính cầu có công suất khác nhau. It can be convenient to use the red rush instead a trial lens, but if you do not have a red rush, a trial lens set will give accurate results. Nghĩa là chúng ta sẽ các cái kính thử nó sẽ tương đương với lại cái thước kính này. Nên bạn không lo lắng gì cả nếu chúng ta không có thước kính. Ok. Method 1. Neutralization using the spherical and cylindrical trial lenses. Như là cách đầu tiên, phương pháp đầu tiên là chúng ta sẽ dùng cả kính cầu và kính trụ để chúng ta trung hòa. Find the most plus
or least minus. Còn tìm cái cộng cao nhất hoặc là cái trừ thấp nhất. Meridian for the right eye. Cái trục ở cái kinh tuyến. Meridians and for the right eye. Okay. If there is a whisk moment in one meridian and again movement in the other meridians, neutralize the whisk movement first. Đây chúng ta sẽ chọn trung hòa chuyển động cùng chiều trước. If there is a whisk moment in the both the meridians, neutralize the more hyperopic meridian first. Neutralize the more hyperopic meridian first. Đây chúng ta sẽ chọn cái trục mà bị viễn thị hơn, trung hòa. Là nó sẽ là nó viễn thị hơn, nghĩa là xa trung hòa, nghĩa là gì? Chuyển động cùng chiều nhưng mà chậm hơn và tối hơn, khe sáng nó rộng hơn. This is the meridian that have a red reflex that moves slower, nghĩa là chậm hơn, and thinner, hẹp hơn nhá. Oh sorry, có nghĩa là nó sẽ là hẹp hơn so với cái cùng chiều. Ok, and it's less bright than the other meridians, và nó sẽ kèm sáng hơn so với các trục khác. Có nghĩa là với chuyển động cùng chiều nhá, thì bạn sẽ chọn cái chuyển động chậm hơn này, mỏng hơn và tối hơn. If there is a against movement in the both meridians, neutralize the least myopic meridian first. Là chọn cái mà ít cận thị để trung hòa trước. This is a meridian that has a red reflex that move faster, nghĩa là cái này nó sẽ ít cận thị thì nó sẽ nhanh hơn, faster, and thicker, và nó dày hơn, and it's brighter than the other meridians, có nghĩa là nó sẽ nhanh hơn, dày hơn và sáng hơn. Đấy. Bạn nhớ nhá, khi mà xa trung hòa nó sẽ chậm hơn, mỏng hơn, tối hơn. Gần trung hòa nó sẽ nhanh hơn, dày hơn và sáng hơn. Sau khi bạn chọn được trục thì chúng ta tiếp step through. Neutralize the most plus or least minus meridian using a spherical child length. Put the spherical child length that neutralize this meridian into the child flame. Đặt kính cầu trung hòa vào ống gọng thử. Ok. Rotor the retinoscope trace 90, có nghĩa là chúng ta sẽ rotor là quay, and neutralize the other principal meridians. Principal là vuông góc, chúng ta sẽ trung hòa trục vuông góc còn lại. A minus cylindrical child length is used to neutral these meridians. Ở cái trục vuông góc này chúng ta sẽ dùng kính loạn trừ để trung hòa nhé. Put a minus cylindrical child length into the child frame on top of the spherical length that already is there. Chúng ta sẽ đặt cái kính trụ trừ này on top of the spherical lens that is already in there. On top, trên đỉnh của cái kính cầu
the power of the minus cylindrical length will be equal to the neutralizing length that you found in the step 3. The axis of the minus cylindrical length will be in the same direction as your trace orientation in step 3. Orientation là sự định hướng. Step 5. Rotate your trick and check that all meridians are neutralized. If there is still with or against moment, repeat step 2 or 5. Nghĩa là nếu mà nó chuyển động cùng hay ngược thì bạn phải chỉnh lại để cho nó trung hòa. If all meridians are neutral, go to step 6. Tức là nếu mà nó không đạt trung hòa thì bạn sẽ phải quay lại bước 2 này. Đấy. Bạn chọn trục này, sau đó bạn lại trung hòa lại. Bước 5 sau đó bạn lại quay các hướng để bạn xem có trung hòa hay không. Repeat step 1. To 5 for the left eye, nghĩa là bạn sẽ làm tương tự ở mắt bên trái. Step 7. Check to make sure that the right eye is still neutralized. Bạn hãy chắc chắn rằng là mắt phải bạn vẫn trung hòa sau khi bạn trung hòa mắt trái. Ok. Is the right eye now slow? Which moment is equal accommodating when you neutralize is the first time? Nghĩa là nếu mắt phải của bạn bây giờ nó cùng chiều ấy thì nó đang điều tiết trong khi bạn đang trung hòa ở lần đầu tiên. This may be because not enough blood were in front of the left eye to relax the accommodation. Có nghĩa là có thể là trong quá trình bạn trung hòa ấy, là do cái này có lẽ là không đủ ở kính cộng ở phía trước mắt trái để làm gì, để thư giãn cái sự điều tiết này. Đấy, có nghĩa là khi mắt phải của bạn ấy bạn trong lần đầu tiên bạn soi sau đó trung hòa, nhưng sau khi bạn soi mắt trái xong bạn quay lại mắt phải, bạn thấy nó cùng chiều, chứng tỏ là cái mắt trái của bạn đã điều tiết và từ đấy là nó sẽ gây cho mắt phải cùng điều tiết theo. Đấy. You will need to add more blood to neutralize for the right eye again. Rồi bạn sẽ cần phải cho thêm kính cộng để trung hòa neutralize the right eyes again, ở cái mắt bên phải, cái mắt là điều tiết đấy. Nghĩa là bây giờ bạn đang bị quá số rồi. Đấy. Là phải cho thêm kính đi. Step 8. Write down your retinal finding. This an object measurement of the person's refractive error. Remember the compensate for your working distance before writing down your retinoscopy finding. Có nghĩa là bạn hãy nhớ cái remember compensate for your working. Bạn phải nhớ kính bù trừ nhé trước khi bạn viết cái công suất, cái số soi bóng bạn tìm thấy. Method 2. Neutralization using a spherical child lens and an optical cross. Optical cross. Mình xin phép dừng lại ở đây, tại vì là mình đã xong được một cái phương pháp để mà trung hòa rồi. Thì bài sau mình sẽ giới thiệu các bạn đến một cái phương pháp trung hòa bằng đèn soi bóng thứ hai, là neutralization using spherical child lens and an optical cross. Ok. Thì tóm lại thì hôm nay ấy, thì chúng ta sẽ biết qua là chúng ta sẽ có một cái thước kính nhé. Ok. Thứ hai là chúng ta sẽ biết là cách là chúng ta sẽ dùng cả kính cầu, kính trụ để chúng ta trung hòa cho bệnh nhân. Đấy, tóm lại là nó thế thôi, nó không có gì quá gì là nhiều. Ok, cảm ơn bạn đã xem.